Vợ Bình Minh lên tiếng về chuyện tình bí mật của chồng. Đang bận rộn với lịch làm việc dày đặc tại Singapore, bà xã của diễn viên Bình Minh cho biết chị đã đọc được bản tình ca mà Thanh Thảo giải bày trên báo chí. Trong đó, nữ ca sĩ này thừa nhận từng có một thời gian mặn nồng với chồng chị. Một ngày cuối tháng 5, ca sĩ Thanh Thảo không ngần ngại trải hết nỗi lòng mà cô từng ấp mở bấy lâu về người tình bí mật. Ngay trong lúc tang gia còn đang bối rối vì bà ngoại của cô vừa mất, Thanh Thảo kể lại trên một tờ báo mạng: "Dạo tôi thân thiết với anh Bình Minh, diễn viên siêu mẫu Bình Minh. Nghe râm ran trên báo chí, bà đã hỏi trực tiếp tôi. Khi gặp anh Minh, bà cũng dặn dò anh ấy. Hai đứa thương nhau là được rồi, bà biết con thương bé Thảo. Nhưng bà mong con đừng làm gì ảnh hưởng đến tên tuổi sự nghiệp của nó. Con phải hứa với bà là dù bất cứ chuyện gì xảy ra, con phải bảo vệ uy tín danh dự cho nó." Sau những vụ lùm xùm với Thúy Vinh, Thanh Thảo lại tiếp tục khuấy động một scandal mới với Bình Minh. Giông tố liệu sẽ đi qua hay vẫn tiếp tục ở lại với câu chuyện tình yêu của vợ chồng Bình Minh và anh Thơ. Cũng theo lời tâm sự của búp bê, trước khi mất một ngày, bà ngoại cô không chịu nằm ở bệnh viện mà cứ nằng nặc đòi chính Bình Minh cõng về nhà. Bởi lúc còn sống, bà thương anh nhất trong những người bạn của cô. Nhưng do nữ ca sĩ không liên lạc được với nam diễn viên nên đến sáng hôm sau bà mất, Thanh Thảo gọi điện thì Bình Minh đã lên máy bay đi công tác. Dây dứt vì ước nguyện của bà không thành, Thanh Thảo nói, cho đến ngày cuối cùng còn sống, sự quan tâm của bà ngoại cũng dành cho vấn đề tình cảm của đứa cháu gái bé bỏng. Ngày hôm qua tự dưng bà gọi tôi vào và hỏi, con chia tay với thằng Minh rồi, có bạn trai chưa? Sợ bà lo bà buồn tôi đã nói, có rồi bà ơi, bạn con hiền ngoan lắm, đi du học nước ngoài về giỏi lắm bà ơi. Bà bảo, tốt nhỉ, thế thì yên tâm rồi. Ngay sau lời tâm sự về mối quan hệ thầm kín với Bình Minh được chia sẻ, Thanh Thảo bị vô số gáo nước lạnh từ dư luận dội vào chị. Một độc giả gửi mail không giấu được sự bất ngờ tột độ về thông tin mình đọc được. Ôi, thế là Bình Minh và Thanh Thảo yêu nhau thật à? Sao lạ vậy? Cô này chán thật, người ta đã có gia đình rồi mà còn mượn chuyện rêu rao trên báo. Chia buồn với cô vì bà ngoại mất nhưng không nên kể những chuyện đó ra chứ. Một độc giả tiếp lời, không hiểu sao cô này suốt ngày nói yêu người này giành giật với người khác thế không biết nữa. Đi lăng nhăng với chồng người khác lại còn hả hê khoe. Độc giả khác lại nói gay gắt không kém, chẳng nhẽ đời và sự nghiệp của cô không còn gì để chia sẻ nữa hay sao mà cứ đi phá đám người khác vậy. Còn độc giả Phương Thảo lại đánh dấu dấu hỏi to tướng cho thắc mắc của mình, chẳng hiểu nữ ca sĩ này ăn học thế nào mà cư xử kém thế. Trên một diễn đàn dành cho dân văn phòng, thành viên có nickname Valentine viết, với gia đình chị tôi xin chia buồn vì sự ra đi, mất mát của người thân. Nhưng giá như chị đừng tin vào biến cố đó để mà lên báo rồi nói nhăng nói cuội. Có lẽ sự mất mát sẽ được chia sẻ và cảm thương chân thành từ mọi người. Với những gì chị làm không biết, bà chị ra đi có thực sự thanh thản không? Trái với những nhận xét gay gắt của công chúng khi cho rằng Thanh Thảo đang tìm mọi cách lật lại tên tuổi sau những lùm xùm liên quan đến công việc, doanh nhân anh Thơ, bà xã của Bình Minh, lại nhận vô số lời chia sẻ sự cảm thông, động viên và ủng hộ. Chắc nàng ấy đang cay cú vì anh ấy bỏ nàng để về với vợ con đây mà. Không ăn được thì đạp đổ là chiến thuật đấy. Chị anh Thơ cẩn thận lại không mắc mưu. Một thành viên chia sẻ với anh Thơ, ngay sau khi Thanh Thảo công bố toàn bộ bản tình ca, cái tên được săn đón nhiều nhất chính là chàng công tử Quang Huy của cá rô Emil Anh. Tuy nhiên, theo thông tin về X-Zone, vợ chồng Bình Minh đang có chuyến công tác tại Singapore và chuyến bay đặt cất cánh trước một ngày khi bài báo của Thanh Thảo xuất hiện. Liên lạc với anh Thơ khi chị đang bận rộn với những cuộc họp dày đặc tại Singapore, anh Thơ cho biết chị đã đọc được những thông tin mà Thanh Thảo thừa nhận về mối quan hệ với chồng mình. Anh Thơ cũng khẳng định chị hiểu rõ những mối quan hệ của chồng và vì thế không muốn đôi co thêm nữa. Hiện tại tôi và Bình Minh đều rất bận rộn với công việc, tôi không muốn rơi vào guồng máy cứ nói qua nói lại, gây sự nhàm chán cho độc giả. Anh Thơ chia sẻ, trước khi Bình Minh và vợ bắt chuyến bay quốc tế cho đợt công tác này, cũng như trước khi câu chuyện của Thanh Thảo bắt đầu, trong tâm trạng của người đàn ông hạnh phúc, Bình Minh chia sẻ, việc kết hôn với anh Thơ là bước ngoặt lớn nhất cuộc đời anh, vì cuộc hôn nhân này đã đưa anh đến một ngã rẽ khác tốt đẹp hơn. Anh cũng hồ hởi khoe, vì hai vợ chồng có rất nhiều sự đồng cảm, chia sẻ và thấu hiểu, nên luôn biết cách vượt qua mọi giông tố và tin đồn.